Rừng Quang Hạch Đào tự nhiên lớn nhất trên thế giới. Đi luồn ở trong thung lũng Lâm Chi và Bô My thì mọi người sẽ lạc vô những ngôi làng rất là vắng vẻ thế này. Ôi quá trời hoang sơ, xa xa mới có những cái căn nhà mà nằm xuyên vô những mảng xanh, cỏ xanh và dưới rừng thông núi tuyết và những cây quang hạch đào cổ thụ. Rồi xung quanh mình hoa đào nở muôn nơi luôn, và bên đây còn có những cái trận thi đấu cung nỏ. Ôi chào mừng mọi người tới với Bô My. Bô My chỉ là khu vực mà có rừng quang hạch đào tự nhiên lớn nhất trên thế giới. Chúng ta tới với Lan Trà Tây Mã. Thôi trong những dịp đầu xuân như thế này, khi mà hoa nở thì đây là thời khắc mà người Tạng họ sẽ có những cái buổi giao tranh, nào là có bắn cung nè và những cái môn thể thao khác như cái gì tạ trống là gì, tả gì trong không khí đó là hùng hồn náo nhiệt. Trời ơi, cây cung ở đây không phải là cung cổ truyền ngày xưa nữa mà giờ quá hiện đại rồi cơ nè. Mà bắn còn nghe tiếng xíu. Nhậu quá trời nhậu rồi. Vô 1, 2, 3 vô. Ở đây mình thấy nè liều của người Tạng, rồi trang phục truyền thống của người Tạng nữa. Qua đây nè. Qua đây nè. Đây là cuộc thi bắn cung nha, bắn xa. Khi mà bắn ra thì tiếng cung nó kêu gì xíu ta. Ồ, ngay tâm luôn. Hay thiệt trời. Những thanh niên trai tráng người Tạng ha. Trong đoàn mình có mấy cô nó sẵn sàng làm bia cho mấy anh đa bắn kìa. Ôi ngồi dưới cây đào kìa, đẹp ghê chưa bên này nè. Đây người ta thường sẽ gia đình quay quần lại rồi dưới những cái gốc rễ cây cổ thụ của bông đào họ sẽ ăn bánh uống bia. Đây nè, bánh bơ không à. Cái gì chưa mà dạ. Bánh gì ngon ta. Trời cứng quá vậy. Này nè, giống như phô mai bò dắt vậy. Rồi cái bia nữa nè, đã chưa. Cắm trại vậy đã ha. Mà này ăn toàn là đồ ăn vặt không à. Chút nữa chắc cũng có nấu nướng được ở đây, xẻ thịt được ở đây nữa đó. Cả tôi nghĩ là quay cái vườn hoa đào này ghép với vườn hoa đào bên kia cũng được luôn đó. Mỗi năm thì cứ vô cuối tháng 3 đầu tháng 4, hàng ngàn người sẽ đổ về đây để tham dự lễ hội đào hoa tại thành phố Lâm Chi của khu tự trị Tây Tạng. Được mệnh danh là Giang Nam của Tây Tạng, phong cảnh giống như Thụy Sĩ. Đây là vùng đất thấp nhất xứ Tạng, nhờ có khí hậu ấm áp và ẩm ướt, rất thích hợp cho những cây đào dại sinh trưởng, nên ở đây sở hữu những rừng đào cổ thụ tự nhiên tuyệt vời. Lễ hội hoa đào tại đây không chỉ là sự kiện du lịch lớn nhất vùng mà còn là để trải nghiệm văn hóa đặc sắc. Điểm đặc biệt là có khoảng 3 triệu cây đào dại ở đây. Nhiều cây có tuổi thọ từ 3 đến 5 thế kỷ. Lễ hội thì không chỉ để ngắm cảnh thôi mà còn bao gồm rất là nhiều hoạt động văn hóa của người Tạng, như là biểu diễn nghệ thuật với các điệu múa truyền thống, hát dân ca và trình diễn các trang phục dân tộc.
những cuộc thi thể thao như là bắn cung, đua ngựa và các trò chơi nhân gian khác. Về ẩm thực thì có thể thưởng thức trà bơ, rượu đại mạch và các món đặc sản địa phương ngay tại trong vườn đào luôn. Mùa xuân cũng là thời khắc đánh dấu một cái mùa vụ mới. Người dân cũng sẽ làm các nghi thức cầu cho mùa màng tốt tươi ở năm nay. Vì Lâm Chi là một cái vựa lúa chính của vùng Tây Tạng. Nào là trồng lúa mạch, lúa mì, khoai tây và rất là nhiều loại trái cây khác. Lên sóng. Phát biểu gì đây? Trời ơi, quá đẹp mà quá mệt. Quá là kêu bằng mãn nguyện cuộc đời. Ta treo. Mới lúc đầu tôi la làng lên ông kia còn không chịu vô này chứ. Kìa, quảng nữa kìa. Trời ơi, đẹp hết trơn nè, góc nào cũng đẹp. Bomi chỉ là khu vực mà có rừng quang hạch đào tự nhiên lớn nhất trên thế giới, toàn là cổ thụ không. Lâm Chi thì giáp với tỉnh Giang Nam và khu tự trị Nội Mông ở phía đông, giáp với Miến Điện và Ấn Độ ở phía nam. Lâm Chi có địa hình cực kỳ đa dạng, từ những hẻm núi sâu nhất thế giới cho tới những đỉnh núi cao phủ tuyết trắng quanh năm. Một cái thân cây như thế này 300-400 năm là bình thường nha. Cả một cái ngọn đồi mà nở trắng xóa luôn, trời ơi. Do là năm nay thời tiết nó bị biến đổi khí hậu á, nên tranh thủ giọt lên đây cho lẹ, mà cuối cùng cũng không bắt kịp nữa. Giờ bông muốn rụng hết rồi kìa. Ôi quá đẹp rồi. Còn thấy núi tuyết nữa. Đây là khu vực rất là giáp ranh giữa Tứ Xuyên với Tây Tạng. Bởi vì mà ở đây mình không có thấy văn hóa của người Tạng nhiều, mà toàn là người Hán không à. Sau này thì khu vực này rất là phát triển, bởi vì Trung Quốc đang xây dựng tuyến tàu cao tốc, tàu nhanh cao nhất trên thế giới. Bình thường hôm bữa mình đi cái đường ray tàu chậm cao nhất thế giới để dữ dội rồi, bây giờ sắp có một cái đường ray cao tốc cao nhất thế giới nữa. Đi từ Thành Đô mà lên Lhasa Tây Tạng chỉ có 4 tiếng là tới. Đi luồn ở trong thung lũng Lâm Chi và Bomi thì mọi người sẽ lạc vô những ngôi làng rất là vắng vẻ thế này. Ôi quá trời hoang sơ, xa xa mới có những cái căn nhà mà nằm xuyên vô những mảng xanh, cỏ xanh, và dưới rừng thông núi tuyết và những cây quang anh đào cổ thụ. Những nhà sư này cũng đang đây du ngoạn thưởng lãm mùa xuân thôi, đi ngắm hoa đào. Trong này đẹp quá cô. Sao? Ôi trời, móc áo, gách áo mướn mà rách là đền chết. Ủa làm gì vậy? Bắt quả tang. Phạt. Chấm tại. Mua gì? Rách đồ. Chơi mà leo hàng rào trời. Già 70 tuổi đi ăn trộm. Đây khổ sở chưa? Đi vô mua vé 10 tệ vô cái khu vực vườn đào á, mà chỗ nào cũng rào trắng lại hết trơn, giờ phải leo vô để chụp hình. Nè cái đào mà nó bự nè, cái gốc quá bự luôn nè, cái ghê thì chứ. Trời. Rồi, đây là một cái vị thế rất là đặc biệt, nằm trên cung đường G318, là một trong những cung đường dài và đẹp nhất của Trung Quốc mà ai cũng phải nên thử một lần. Giới trẻ Trung Quốc rất là thích đi cung đường này, bởi vì tăng dần độ cao lên Tây Tạng ha. Bởi vì ở đây chỉ có khoảng 2.500 mét thôi, mà lên tới Lhasa của Tây Tạng là tới 3.600 mét. Đây là cung đường rất là tuyệt vời luôn. Mà ở đây đa phần là bông đào nha, trong khi ở Ba Cái Tăng là bông mơ. Bởi bông mơ ở Ba Cái Tăng thì mình thấy nó nở dài đặc hơn, còn ở đây toàn là bông đào với bông lê không à. Cây bông nó nhỏ hơn, nó không có dày như là ở Ba Cái Tăng mình thấy. Nhưng mà đây là một trong những rừng đào tự nhiên lớn nhất trên thế giới. Phải nói là đi dọc đường và đi tới đâu cũng thấy là hoa đào đúng vào cái dịp
hoa đào nở Đẹp thì quá phải mẹ nói ha. phải nói là rất là tuyệt vời. Ôi ôi, gì đâu mà nhìn ra kìa, toàn là đào với núi tuyết không à. Mà đây chính là khách sạn của mình ở. Tất cả cơ ngơi ở đây là thuộc về một gia đình đại gia người Tạng. Hai cha con ha, hai má con vậy. Trời ơi, bự trình bành, long đanh chứ. Nhiều bạn hả? Bình luận trong YouTube của mình là hãy tới những cái vùng sâu vùng xa, những cái vùng nghèo của Trung Quốc. Bà mẹ nó cắn cái áo. Những vùng nghèo của Trung Quốc để mà hả? Coi coi là Trung Quốc có dấu nghèo hay không, mà sao mà quay lên toàn thấy chỗ giàu không à. Nó ở đây là thuộc dạng vùng sâu vùng xa rồi đó. Mà những cái chỗ nghèo nhất của Trung Quốc đó, thực ra hả, cũng y hệt như thành thị vậy đó. Chỗ nào cũng phát triển, đường bành nhà cửa thì đô thị khang trang hết trơn rồi. Vùng sâu vùng xa giờ cũng rất là phát triển. Khi mà những tuyến tàu có cao tốc của Trung Quốc kết nối như vậy. Cái gì vậy trời, hai con này nhoi hơn vậy đó. Hoa đào ngắm cũng hên xui nữa, có khi mà mưa xuống hay là gió mạnh nó là banh chạnh chứ không ngắm được gì cả. Bởi vì có khi mình phải ở đây trong một cái khoảng thời gian để mà mình canh. Gì chơi sụm á. Nó chơi trong hẻ trong nhà luôn nè. Mình cắt hẹ để tối nay mình làm bữa tối. Thịt nướng rồi xiên nướng đồ này kia. Cô đang cắt hẹ để chuẩn bị. Nhân dịp đâu thanh minh và cũng trùng vào ngày khai xuân nở nụ tại Burma của Tây Tạng. Có mình mặc đồ Tây Tạng rồi trời. Khai xuân rồi chúc mọi người một mùa xuân ấm áp tình người. Rồi anh làm ăn như ý, vạn sự như ý. Nhảy bông trên, nhảy bông trên. Đi vào dao, đi vào. Đi vào dao. Sau khi đi qua những thung lũng đào, anh đào thì bây giờ mình đã tới được một con đèo. Sau lưng mình đó là một trong những ngọn núi linh thiêng nhất của Tây Tạng mà cấm leo nha. Cùng chung với ngọn núi Kailash, núi Tu Di. Đây là ngọn núi cấm leo bởi vì độ linh thiêng. Cao là 7.782 m. Tuyết quá phủ dày mà không thể thấy đường đi luôn. Đằng xa mình có thể thấy được đỉnh Kachambawa cao hơn 7.000 m. Ôi những rặng tuyết sơn bị mù tạm thời rồi, hết tới đường rồi. Về cái phong cảnh ha, rồi về con người ha, rồi trong cái đoàn của mình là thân thiện, là tình cảm, điều đó rất là quý, là trân trọng. Anh hy vọng rằng mình sẽ còn nhiều chuyến đi cùng nhau nữa. Cảm thấy rất là hạnh phúc, rất là vui, rất là an nhiên khi ở một cái khách sạn thì chung quanh đó là núi nè, rồi hồ nè, giống như bồng lai thiên cảnh vậy. Tây Tạng được mệnh danh là dạng hồ chi hương, nghĩa là vùng đất của những hồ nước, với khoảng hơn 1.500 hồ lớn nhỏ. Đa phần các hồ nước là nước mặn hay là nước lợ. Trong đó thì Ba Sông Thác là một hồ nước ngọt xanh biếc, đạt chuẩn khu thắng cảnh Nam A, một trong những hồ nước ngọt nổi tiếng và linh thiêng nhất ở Tây Tạng. Nằm ở độ cao là khoảng 3.700 m, cách thành phố Lâm Chi là 2-3 giờ lái xe, khoảng 120 cây số. Xung quanh hồ bao phủ là những cánh rừng già, đặc biệt là những cây đổ quyên hàng trăm năm tuổi.
Giữa đảo đặc biệt có thác Tông Tự được xây dựng vào thế kỷ thứ 13, thời nhà Nguyên. Bởi vậy thì đây cũng là một điểm hành hương rất quan trọng với người Tạng. Trung Quốc cũng có gà xé khoai nữa nè. Cô người Hồi làm gà xé khoai, nguyên một phần gà luôn. Đây là đặc sản. Đặc sản ở đây đây nè, trộn nước vô, nước dầu ớt và dầu mè trộn vô, bóp gỏi đây, giống như bóp gỏi Việt Nam mình vậy đó. Gỏi giống Việt Nam không chị? Gỏi giống Việt Nam không? Giống Việt Nam ngon hơn. Cay không? Thiếu hơi thay tè. Hấp dẫn, nó có dầu dầu ớt Đúng á. rồi, dầu của gì đó. Dầu mã la đó. Dầu đó. Nếu mà có dịp tới Lâm Chi thì bà con nhà mình nhất định phải thử một đặc sản, đó chính là lẩu gà thố đá. Món ăn này xuất phát từ thị trấn Lỗ Lãng hay gọi là Lưu Lăng, một cái thung lũng đẹp như tranh vẽ ở trên đường từ Lâm Chi đi 3 sông Thác. Món này thì kết hợp các loại nấm rừng với các loại rễ cây như là đương quy, đảng sâm, hoàng kỳ, hồng táo và kỷ tử. Còn cá thố đá thì được đục đẽo thủ công từ một loại đá đặc biệt có nguồn gốc từ huyện Mễ Lâm. Nó chứa nhiều vi lượng khoáng chất tốt cho sức khỏe. Loại đá này thì rất là mềm dẻo, dễ đục đẽo nhưng lại rất bền và giữ được nhiệt cực tốt, làm thịt và xương gà nhừ nhanh hơn. Xương cốt cũng mềm tan ra, khiến cho nước dùng ngả màu trắng đục như sữa. Con thịt gà là giống bản địa, nuôi thả tự nhiên nên thịt rất là chắc, thơm, ít mỡ và da giòn. Có cho thêm không? Được chưa? Trời ơi, đây là một trong những nhà hàng nổi tiếng ở Lhasa. Quá trời tấp nập rồi. Nhà hàng này chuyên lẩu nha, đặc biệt là lẩu nấm vùng cao của vùng Tây Tạng. Đây, nhà lẩu hấp dẫn chưa? Và đặc biệt là mọi người đi đâu dưới vậy? Nước chấm ngoài em không biết. Và đặc biệt là quán này mọi người biết chứ không? Toàn cảnh của cung điện Bố Lạc La Cung luôn. 2 bàn là 1.000 tệ, nhưng mà hôm nay mày đăng ký đầu tiên là giảm tới 300 tệ. 2 bàn mà chỉ còn 730 tệ thôi. Đây, bên đây nè. Chút nữa còn có những mỹ nhân, mỹ nam của vùng Tây Tạng này lên nhảy múa nữa. Và biểu diễn là toàn là mỹ nữ, mỹ nam không nè. Bạn này là người nổi tiếng trên mạng, Cậu Vinh nè. Nè, người ta đãi mình mới nãy tưởng là cái lẩu nhưng mà không phải nha. Cái này là trà Tây Tạng. Trà sữa Tây Tạng. Một phần lẩu vậy mọi người thấy là rất là thịnh soạn luôn. Rau, quả củ, thịt bò. Còn trà là uống tự do, rót hoài luôn. Uống hết thì rót tiếp. Đây, sau lưng mình đó chính là cung điện Potala. Mình ngồi đây buổi chiều chút nữa đèn lên luôn là hết sảy. Vô. Trà giống như chai của Ấn Độ vậy đó, ngọt nhẹ mà nó thơm mùi thảo mộc. Do là người ta bỏ thêm táo tàu với kỷ tử đồ vô. Bây giờ đèn nó lên rồi, sau lưng mình đó chính là cung điện Potala. Ăn trai nhảy, ủa trai đẹp đang nhảy. Rồi phong cảnh rất là tuyệt vời trong một không khí rất là sôi động. Âm nhạc khắp mọi nơi, gian khách Potala. Món ăn thì tuyệt vời phải không? Rất là ngon, người dân rất là hiền hậu, rất là hào sản. Ok, thank you. Xin chào. Xin chào. Ok.
Thủ phủ Lhasa trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là thánh địa hay là vùng đất của các chư vị thiện thần, bắt đầu phát triển mạnh mẽ từ thế kỷ thứ 7 khi mà vua Tùng Tán Cán Bố thống nhất các bộ tộc và về kinh đô về đây, đặt nền móng cho Phật giáo Tây Tạng phát triển. Nam mô Bổn Sư Bát Tới Đẳng Thân. Sau khi tham quan chùa Đại Chiêu thì cách đó không xa, ở bên kia đường là chúng ta sẽ tới với chùa Tiểu Chiêu. Đây là nơi mà chứa bức tượng của công chúa Nepal mang qua có tên là tượng Bát Tới Đẳng Thân, tượng Đức Phật vào năm 8 tuổi. Mời mọi người vào trong nhé. Như cả nhà đã biết thì trên thế giới có 3 bức tượng cực kỳ quý giá được tạc vào lúc mà Đức Phật còn tại thế luôn, do Đại sư Mục Kiền Liên tạc nên. Thứ nhất đó là tượng Bát Tới Đẳng Thân vào năm 8 tuổi của Đức Phật, được tôn thờ tại chùa Tiểu Chiêu này. Và tượng thứ hai đó là năm 12 tuổi, được tôn thờ tại chùa Đại Chiêu. Và bức tượng năm 25 tuổi thì hiện nay được tôn thờ tại Bồ Đề Đạo Tràng của Ấn Độ. Thì Phao Ca đã có cơ hội được đến tôn bái cả 3 bức tượng. Đây là một ngôi chùa lớn linh thiêng và có ý nghĩa đối với người Tạng. Khi mà người Tạng họ hành hương tới cung điện Bố Lạc La Cung hay là chùa Đại Chiêu thì họ cũng sẽ tới với chùa Tiểu Chiêu này để cung thỉnh bức tượng Bát Tới Đẳng Thân. Và đối với người Tạng cũng như là các tín đồ Phật giáo thì khi mà chúng ta tôn kính và đảnh lễ 3 bức tượng cực kỳ quý giá này thì cũng như là chúng ta đang đứng trước Đức Phật và được chiêm ngưỡng diện mạo thành kính đối với Đức Phật. Những bức tượng đồng mạ vàng này thì đã 2.500 năm tuổi, vậy mà rất là cực kỳ linh thiêng và quý giá. Và cả nhà cũng biết là đá di được xem như là kim cương tâm linh của người Tạng. Họ cực kỳ tôn quý và quý viên đá di, gọi là đá Thiên Châu. Theo truyền thuyết thì đá Thiên Châu là từ trên trời rơi xuống, chỉ có ở vùng dãy Himalaya Lạp Sơn, ở những đất nước theo mật tông và kim cang như là Bhutan hay là Tây Tạng. Thì sẵn đây thì Phao Ca cũng sẽ vào trong để đảnh lễ và cung thỉnh những loại đá di Thiên Châu rất là quý giá và tâm linh này của người Tạng nha. Và xin trì chú luôn. Chào mọi người, lại một buổi sáng nữa tại Tây Tạng và mình đang có mặt tại thành phố Nhật Khat Tak, là thành phố lớn thứ hai của Tây Tạng. Nhật Khat Tak là một trong những cái thành phố cao nhất trên thế giới với độ cao trung bình là khoảng 3.900m, một trong những thành phố cao nhất trên thế giới. Và sau lưng mình đó chính là tu viện, cũng là thuộc hàng rất là quan trọng, nơi cư trú và tu thiền của những vị Bán Thiền Lạt Ma. Và đây là một cái tu viện Tashi Lumbo cũng rất là rộng rãi. Nếu như mà Potala được Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 xây dựng và những đời Đạt Lai Lạt Ma tiếp theo sau đời thứ 5 đều sinh sống ở thủ đô Lhasa tại cung điện Potala, thì đây chính là tu viện được xây dựng bởi Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ nhất. Sau cuộc cách mạng văn hóa thì nơi này bị hủy hoại rất là nghiêm trọng, đặc biệt đó là dưới công sức và thành tâm của vị Bán Thiền Lạt Ma thứ 10 thì toàn bộ những tu viện ở Tây Tạng đã được tu sửa lại và được khang trang, bề thế và quy mô hơn. Đến tu viện này thì ngoài chúng ta có thể thấy được nơi sinh sống của những vị Bán Thiền Lạt Ma, còn có thể đến chiêm bái những cái bảo tháp chứa nhục thể của những vị Bán Thiền Lạt Ma qua các đời. Một cái bảo tháp rất là khổng lồ, rất là to lớn, được mạ vàng đến vài trăm ký vàng. Và bên đây chúng ta sẽ thấy toàn cảnh của thành phố Sigate, một trong những cái thành phố ở vị trí cao nhất trên thế giới. Xung quanh là những rặng núi. Trước mắt chúng ta đó chính là Nhật Khat Tak Bảo Lũy, là một trong những pháo đài cổ có kiến trúc độc đáo và được bảo tồn tốt nhất tại Tây Tạng. Nằm ở trên đỉnh một ngọn núi đá dốc đứng ở độ cao là gần 4.000m, được xây vào thế kỷ thứ 14. Pháo đài này có tuổi đời còn lâu hơn cả Bố Lạc La Cung ở Lạp Tác. Khi mà quân đội Anh tiến đánh Tây Tạng thì người dân vùng này đã dựa vô sự kiên cố của pháo đài để mà chống trả quyết liệt trong nhiều tháng trời. Nhiều người đã chọn cách là nhảy xuống giật từ vách đá của pháo đài thay vì là đầu hàng. Chính vì sự kiện này, Nhật Khat Tak còn được gọi là thành phố anh hùng. Thời kỳ xưa thực dân Anh đã muốn chiếm Tây Tạng vào năm 1904
đã diễn ra một cuộc gọi là trận chiến trên bộ cao nhất trên thế giới. Và sau lưng này đó chính là một cái bức tường rất là cao. Vào ngày lễ quan trọng của người Tây Tạng thì người ta sẽ treo trên đó một cái bức thân ca rất là lớn để mà cầu phúc. Tới đây thì người dân mới kể cho mình nghe về sự khác biệt giữa tái sinh luân hồi và sự đầu thai nha. Người thường như mình thì không thể tái sinh được mà chỉ có thể đầu thai thôi. Bởi vì sao? Mình thì không thể lựa chọn cái thời khắc nào thì mình sẽ lìa đời. Cũng như là mình không thể nào chọn được cái gia thế hay là sự nghiệp hay là cái hình hài mà kiếp sau mình sẽ như thế nào. Và cũng như mình không thể nào nhớ lại được kiếp trước của mình ra sao. Trong khi những cái vị thánh nhân ở đây, những vị Băng Thiền Lạt Ma hay là Đạt Lai Lạt Ma, họ lại có thể lựa chọn cái khoảnh khắc mà họ sẽ viên tịch, rồi cuộc sống kiếp sau sẽ như thế nào. Và thậm chí là họ cũng có thể nhớ và hình dung được một chút về cuộc sống tiền kiếp của mình nữa. Đó là sự khác nhau giữa đầu thai và tái sinh. Ở tu viện này tại thị trấn Giang Tử của Tây Tạng thì mình gặp một cái sự cố, đó là đoàn bị dướng cái máy bay drone. Không phải là bị phá sóng mà là do hết pin, máy tự hạ xuống rồi dướng cây. Trời, lắc quá trời luôn mà máy không rớt. Thầy chuẩn bị ném. Trời, bay sao dính cái máy bay trên này nữa rồi. Và có một người trong đoàn cũng đã đi vào chánh điện để mà cầu cho đoàn không phải vướng phải những cái nạn kiếp. Cái flycam rớt xuống mà lại không có rớt vô cái phần đá, nó nghe rớt vô cái phần mà có cái bọc che lại, nên không có bị bể vỡ gì chân, còn nguyên vẹn luôn, còn xài bình thường quá trời. Linh thiêng rồi. Hay quá à. Cũng hả? Thì lại hoài luôn á. Mà chị gan cái ông sư này bước ra liền luôn nè. Lại xuất hiện một cái. Không bị gì trơn, rớt ngay chỗ đó nữa chứ. Rớt xuống đây là banh cạnh rồi nè.各种各样的。唱歌，唱唱歌。这个帽子床是要随便穿的。Hy vọng là cái này có thể là một cái đầu tiên để cho các đoàn Việt Nam tới đây nhiều hơn, cảm nhận được cái thanh khí ở đây. Dạ, không biết đó. Cô cũng hân hạnh tuổi này còn lên được Tây Tạng. Lỗ hồng nói. Cảm ơn cả nhà đã xem tập này và hẹn tiếp phần sau.